ơi, mình thấy hành về vùng miền Tây, quá tuyệt vời đúng không cả nhà? Sáng mùng 3 anh em đi về miền Tây thăm người thân và chúc Tết. Gò Công Đông, Gò Công Tây, quang cảnh đi về miền Tây tuyệt vời lắm. Mời cả nhà cùng theo chân mình view theo dõi nha. Let's Biết trời, đường đây có đi có một đường một là đâu có đường thứ hai mà lo gì. đường về Gò Công sáng mùng 3 Tết trông quá đẹp luôn bà con ơi. Nó trang trí mấy đèn hoa này kia hoành tráng. Rồi nhìn nhìn về phiêu nhìn đi. Để nhìn mà. Trời. Nó đang quay YouTube. À. rồi tới cầu Mỹ Lợi, khi mà cái cầu này xây lên là từ Sài Gòn đi qua Gò Công hướng này rất là gần, cầu tuyệt đẹp, nối liền bên bên phía Cần Giuộc với Cần Đước, với Gò Công Đông. Đó, cầu quá đẹp luôn bà con ơi, đẹp ha, thông thoáng. Là coi như là kiểu mà mua lại của người ta, mà biết dự án như nào làm. Người ta đón đầu, người ta mua từ trước không? Ủa, mua lâu rồi đó, mua rẻ. Anh thu phí là ở đây gần đây không hay là trả đó. lên nữa? Qua quẹo qua đây tới đây cái tới nè. Thu phí cách 150 m kìa. Đó, trước mặt mình nè. Rồi trạm thu phí cầu Mỹ Lợi. Rồi cánh đồng lúa về miền Tây bà con ơi, đẹp quá. Bên đây có thăng long nữa nè. Lúa vàng, cánh đồng lúa vàng, thăng long. Quá tuyệt vời, đường về Gò Công. Tây. Gò Công Tây ha. Rồi phía trước có bụi chuối. Đúng là chất quê luôn. Qua cái cầu khỉ, không phải cầu khỉ, cầu này còn xi măng này. Sông nước miền Tây. Bên đây có cái rạch nhỏ. Đó, cánh đồng lúa bên phải nè. Rồi, đã chưa? Đẹp quá anh Tùng ha. Dưa nay tôi lúa. không biết sao tôi trồng lúa nhiều Dưa lúa miền Tây mà. Lúa chỗ bông rồi đó. Năm bông năm bông. Ngoái mà đi đâu có lúa đâu. Năm ngoái đi là như xả mới xả xong á. Mới xả xong. Đi từ con kia sang trước. Không, tại năm nay năm dần đúng rồi, năm nay. Năm nay năm dần. Rồi bên phía trước nữa nè. Đó, lúa nó đang lên nè. Lúa đang lên nè, đó. Quá đẹp luôn. Xanh ngắt luôn á. Dài vài bữa nó gặt rồi. Lúa chín đầy đồng. Đi sát qua bên này tí. Lúa chín đầy đồng mà không có thợ gặt. Không có thợ gặt nữa. Có chứ chưa chưa tới. Xe thấy xe xe. Về miền Tây Gò Công. Sáng mùng 3 Tết về miền Tây Gò Công Tây rất là thanh bình. Ngắm đường phố miền Tây. Bên đây có đồng lúa nè, mời cả nhà qua xem khu đồng lúa miền Tây với những khung cảnh rất là bình yên như vậy, mang lại cảm giác quá là tuyệt vời luôn không cả nhà. Đây, quay qua phía cánh đồng lúa miền Tây bên đây nè. Đây có chiếc Ford Mondeo đậu đây của anh bạn. Đây, cánh đồng lúa miền Tây. Ri rào. Xanh ngắt luôn, một màu xanh. Quá tuyệt vời luôn không cả nhà. Về miền Tây thích nhất là mấy cảnh đồng lúa như vậy nè. Mang lại cảm giác rất bình yên. Ở xa xa kia có một cái
vườn thanh long. Không quay gần, gần lại, zoom gần lại cho cả nhà xem. Vườn thanh long, thanh long ở miền Tây. À, đẹp quá. Đường làng miền Tây nè. Rồi mời cả nhà cùng theo chân mình phiêu đi ra cánh đồng lúa ở phía sau nè, rất là đẹp tuyệt vời. Đây là đường thôn quê miền Tây, Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang nha cả nhà. Đây, cùng theo chân mình đi ra. Let's go. Đây có một vườn mít nè. Mít chưa có lên trái, mít còn nhỏ xíu à. Đây. Ở đây có cây mai quá đẹp luôn, rực rỡ sắc mai vàng. À, những cái bông này không biết bông hoa gì đây, đẹp á, tím tím đẹp lắm. Rồi mời cả nhà cùng tham quan nhà quê quá tuyệt vời luôn nè, khung cảnh cánh đồng lúa nè. Đó, đi ra đây coi cánh đồng lúa rộng bao la bát ngát luôn nè. Và đây cái mương ở đây nè, người ta làm mương để tưới nước nè. Đó, xung quanh đây là có mương tưới nước. Rồi mình đứng đây thôi, quay dần ở nhà cùng xem ruộng lúa phi nhiêu. Miền Tây là có lúa rất là nhiều, xanh ngát luôn, một màu xanh thiên nhiên. Wow, quá đã luôn. Năm mùng 3 Tết làm tour miền Tây, giờ đi qua bên Nhị Bình, Cai Lậy, Tiền Giang nè. Đường vào thôn quê, cái này chỉ đủ một xe máy đi vào thôi. Khung cảnh miền Tây thật là yên bình thôi cả nhà. Quá đẹp luôn ha. Các bạn theo chân mình phiêu để đi du lịch miền sông nước miền Tây. Đường thôn quê, hiếm khi nào ở Sài Gòn có cảnh này nha cả nhà. Mình tham quan vlog cho nó vui. À, sắc mai được rỡ luôn à. Rồi tới rồi đó. Chơi rồi. Du xuân đến, Tết đến xuân về, mọi người cùng nâng ly chén rượu mừng đầu xuân. Cách đây khoảng 17 cây. Anh em đầu xuân nâng ly. Khu vườn dưới quê có một vườn cây xung quanh quá tuyệt vời luôn. Bên kia là dừa. Vườn quê nè. Anh em nâng ly cái đi. Xuân xuân ơi xuân đã về, có nụ vui nào hơn ngày xuân đi. Xuân xuân ơi xuân đã về, tiếng chúc giao thừa mừng đón mùa xuân. Tìm mình nào nức, xuân xuân ơi xuân đến rồi, những đóa mai vàng chào mừng xuân sang. Nghe âm vang bao câu chúc yên lành, đất nước gấm hoa yên ấm an vui. Bao em thơ khoe áo mới tươi cười. Chào
chào một mùa xuân mới. Xuân xuân ơi xuân đã về, kính chúc muôn người với bao điều mong ước, trong hương xuân ta bây giờ.